Muốn thắng PSG, Dortmund phải dựa vào hàng của MU. Sự hợp lý của Dortmund đến việc họ có thể khai thác tài năng của những cầu thủ bị coi là người thừa ở đội bóng khác. Sabitzer và Sancho không được trọng dụng ở MU, nhưng giờ họ đang là niềm hy vọng trước PSG. Hành trình trở thành người hùng tại Dortmund của Sabitzer bắt đầu với quãng thời gian ngắn hạn tại MU, nơi anh có thể đến theo dạng cho mượn từ Bayern Munich vào tháng 1 2023. Mặc dù có khởi đầu đầy hứa hẹn với những bàn thắng quan trọng ở tứ kết Europa League gặp Sevilla, thời gian của Sabitzer tại Old Trafford bị gián đoạn bởi những chấn thương. Nhưng mà tuy nhiên thì trong khoảng thời gian ngắn ngủi này thì ở Manchester thì Sabitzer đã để lại một dấu ấn rất khó phai ở cả đôi bên. Nhìn lại quãng thời gian ở MU, Sabitzer bày tỏ lòng biết ơn vì cơ hội được khoác lên mình chiếc áo màu đỏ huyền thoại. Kinh nghiệm của anh đã đóng góp một vai trò quan trọng trong việc khơi dậy sự tự tin và tìm lại nhịp điệu trên sân cỏ của Quỷ Đỏ. Nhưng bất chấp nỗ lực và tình cảm của Sabitzer, MU lại nói không với việc mua đứt anh. Với một cầu thủ bị cả hai đội bóng lớn là Bayern và MU ruồng rẫy, thì sự nghiệp của Sabitzer khó lòng trở lại. Nhưng không, bất chấp những khó khăn, thì quyết tâm của Sabitzer vẫn không hề suy giảm. Khi gia nhập Dortmund, anh nhanh chóng trở thành trụ cột ở hàng tiền vệ. Những màn trình diễn xuất sắc của anh, bao gồm những bàn thắng quan trọng và kiến tạo quyết định, đã đưa Dortmund lên một tầm cao mới. Đỉnh điểm là hành trình Champions League đáng nhớ. Câu chuyện vượt khó của Sabitzer đạt đến đỉnh điểm với bàn thắng quyết định trước Atletico Madrid, cho thấy khả năng phục hồi và cam kết không ngừng nghỉ vì thành công của anh. Hành trình của anh từ cầu thủ dự bị cho đi mượn đến người hùng của Champions League là minh chứng cho sự chiến thắng của lòng kiên trì và niềm tin của bản thân. Khi Dortmund đang hướng đến trận bán kết lượt đi Champions League của mình gặp PSG, hành trình của Sabitzer là chứng minh cho sức mạnh biến đổi và sự kiên cường quyết tâm. Với mục tiêu hướng đến vinh quang to hơn, thì Sabitzer tiếp tục phát triển, thúc đẩy những bài học kinh nghiệm thu được từ MU, và anh đã cống hiến không ngừng nghỉ. Và trong một buổi họp báo trước trận đấu, huấn luyện viên Terzic chia sẻ rằng Sabitzer là một cầu thủ rất đặc biệt. Cậu ấy sở hữu kỹ năng tuyệt vời, luôn hướng đến chiến thắng. Sabitzer đóng vai trò quan trọng trong đội bóng. Chúng tôi rất vui mừng khi Sabitzer đã hồi phục, bởi vì chúng tôi cần cậu ấy.